Ăn vậy tháng 18 triệu, tôi hỏi thiệt mấy bà hen, trong một tháng á, khoản nào là mấy bà hao kim nhất vậy? Tiền ăn, xăng xe, đám tiệc, tiền lo cho con hay là mua sắm làm đẹp vậy? Tôi thì tốt nhất hai cái khoản tiền lo cho con với tiền gửi cho mẹ ruột tôi. Nhiều á là đứt hết 7 triệu rồi á, mà thu nhập hai vợ chồng tôi một tháng có 18 triệu thôi. Còn dư được 11 triệu á thì tôi chia đều qua từng khoản chi phí vậy nè, rồi căng vô đó mà xài. Đây nè, 18 triệu á tôi chia cái hết trơn luôn rồi nè. Bao nhiêu đây là chi phí lận, rồi tiền ăn được bao nhiêu đây, rồi mỗi ngày á đi chợ nhiêu đây tiền, căng vô đó mà xài á. Chú mua nhiều á, hố một cái không biết lấy tiền đâu mà bù vô nữa. Chắc là do bà ít xem video của tôi á nên hiểu lầm á, ăn ít vậy á sau một tháng tốn hết 18 triệu phải không? Với lại nhà tôi có đồ ăn tự cấp như tôm, cua, cá tôi quay ở đầu video á, còn có trồng rau nữa của ở nhà không à, nên đâu có tốn tiền mua đâu. Bởi vậy cái tiền ăn của tôi nó ít đó bà.